Thật xót xa cảnh hoang tàn sau trận lũ lịch sử ở Tương Dương, Nghệ An. Nhiều tài sản của người dân bị nước lũ cuốn trôi, nằm vương vãi khắp nơi. Em này. Đồ lắm con chín, một mợ hỗn độn. Cứ vậy, cứ sạch. Con chín này, xe máy đã di chuyển được nhưng vẫn còn tan hoang này này. Như là đồ trong nhà cũng thiệt này. Ê, đi mua lên.